câu đố số 1. Lầm lì nằm dưới đáy sông, áo ngoài xám xịt mà trong muôn màu, suốt ngày chẳng thiết đi đâu, thè lè cái lưỡi trắng phau liếm bùn, là con gì? Đáp án là con trai. Câu đố số 2. Đẹp xinh như gấm như hoa, nhởn nhơ đây đó xem ra thư nhàn, nhưng gây tai hại vô vàn, sinh con chuyên phá mùa màng vườn cây, là con gì? Đáp án, con bướm. Câu đố số 3. Sống cùng nước cũng biết bay, chẳng phải là ớt mà cay xè xè, là con gì? Đáp án, con cà cuống. Câu đố số 4. Thịt da trắng muốt nõn nà, thế mà tên gọi nghe da đen xì, là con gì? Đáp án, con mực. Câu đố số 5. Không làm thợ cũng có kìm, quần áo không mặc lại mang yếm giày, thân hình trông đến là hay, đầu đuôi chẳng có mình đầy những chân, là con gì? Đáp án, con cua, con ghẹ, con cái. Câu đố số 6. Con gì vốn có biệt tài, nuôi con trong túi, nhảy dài chẳng rơi, là con gì? Đáp án, con chuột túi. Câu đố số 7. Vàng đen, nâu đỏ đủ loài, dẫu thua sắc bướm, đức tài lại hơn, tháng ngày gom mật hoa thơm, giúp hoa kết trái, đền ơn người trồng, là con gì? Đáp án, con ong. Câu đố số 8. Đầu rắn, đuôi rắn, mình ẩn trong xương, sức khỏe phi thường, nhịn ăn hàng tháng, là con gì? Goes the weasel, a penny for
Đáp án: con rùa. Câu đố số 9. Bốn chân, hai ngắn hai dài, hình rong, mặt ngắn hơn tai lạ lùng, chạy nhanh, nổi tiếng ai bằng, nhưng chậm miệng, chẳng hé răng, cất lời, là con gì? Đáp án: con thỏ. Câu đố số 10. Sống cùng là nước trong veo, vì người đánh lưới phải leo lên bờ, chẳng cười chẳng nói bao giờ, thế mà ai cũng khen là rất tươi, là con gì? Đáp án: con cá. Các bạn đã trả lời được bao nhiêu câu trong 10 câu hỏi trên? Hãy để lại bình luận ở bên dưới cho mình biết nha. Bye bye!